Một lần bốc thăm thôi nồi đã tự mình bắt được một cô vợ nhỏ. Mẹ cậu không tin vào tà ma, lại bế cậu về vạch xuất phát, bảo cậu tránh xa con gái của bạn thân bà. Ai ngờ cô bé nhỏ xíu lại tự mình bò về phía cậu, ôm lấy má cậu rồi nhào nặn một hồi. Hai bà mẹ nhìn cảnh hai đứa quấn quýt nhau, liền có quyết định luôn hôn ước từ bé. Chỉ thấy Khương Niệm Từ mặc một chiếc áo khoác ngoài màu hồng, bên dưới là một chiếc váy dài màu trắng, và cô ấy còn đang nhìn chăm chăm vào mình. Cậu bỗng nhiên bị cô ấy nhìn đến có chút căng thẳng. Em trai tinh thần hôm nay mặc đẹp quá nhỉ? Nghe được lời khen thẳng thắn như vậy từ miệng cô ấy, thật đúng là không dễ dàng. Thấy cậu không nói gì, Khương Niệm Từ lại tiếp tục nói, vội như vậy, cậu đang vội đi xem mắt à? Cậu lập tức cạn lời. Đúng lúc này xe buýt đến. Cậu quay đầu lên xe trước, chỉ thấy trên xe lác đác chỉ có hai người. Cậu tùy tiện tìm một chỗ rồi ngồi xuống, nhưng đợi một lúc, Khương Niệm Từ vẫn chưa qua. Cậu nhìn về phía trước, vừa hay nhìn thấy Khương Niệm Từ đang cầm một tờ bảng Anh. Tài xế và cô ấy nhìn nhau. Trong một khoảnh khắc, cậu đã bị hành động này của cô ấy làm cho không thể nhìn nổi nữa. Liền đi đến trước mặt cô ấy, nhận lấy tờ bảng Anh, rồi bỏ một đồng xu vào. Sau đó lại quay về chỗ ngồi của mình. Khương Niệm Từ theo sau cậu, ngồi ở ghế phía sau cậu. Xe bắt đầu chạy. Cậu nhìn ra ngoài cửa sổ, thấy phong cảnh bên ngoài không ngừng thay đổi. Khi đi qua một con đường, chỉ thấy lá phong vàng xào xạc bị gió thổi bay. Cả thế giới như thể đều là màu vàng. Cậu lập tức lấy điện thoại ra, chụp liền mấy tấm. Nhưng khi đang chọn ảnh, bỗng nhiên phát hiện trong đó có vài tấm ở góc trên bên trái đều có thêm hai ngón tay, hoàn toàn không ăn nhập với cả bức ảnh. Cậu quay đầu hỏi Khương Niệm Từ, cậu làm gì vậy? Không phải là để trả thù cho cậu sao? Cô ấy nói, chính là lần trước ở đại lộ Hoa Anh Đào, cô ấy đã chụp chuyện đó cậu cũng sắp quên mất rồi. Cậu chìa tay ra hỏi, điện thoại của cậu đâu? Cho tớ xem cậu chụp thế nào. Không mang điện thoại, cậu không thể tin nổi, hỏi một câu, cậu ra ngoài chơi mà không mang điện thoại à? Khương Niệm Từ gật đầu, ra ngoài chơi mang điện thoại làm gì? Khương Niệm Từ thấy cậu không có ý định chụp ảnh, liền nhắc nhở một câu, cho cậu một cơ hội nữa, hy vọng cậu biết trân trọng. Gì? Cơ hội gì? Chụp trộm tôi chứ sao? Cậu lập tức cạn lời. Đây gọi là chụp trộm kiểu gì? Tư thế đã tạo dáng sẵn rồi, nhưng cậu vẫn giơ điện thoại lên, nhấn nút chụp. Chụp xong liền quay đầu đi, không thèm để ý đến cô ấy. Khương Niệm Từ thấy vậy liền nói thẳng một câu, cậu ngại à? Cả người cậu lập tức run lên. Xe buýt nhanh chóng đến trạm. Sau khi xuống xe, hai người đi sóng vai. Anh Trạch đến sớm vậy, đứng ở cổng khu vui chơi, từ xa đã nhìn thấy hai người rồi. Cậu ấy vẫy vây tay về phía hai người. Cậu nhìn trái nhìn phải, ba người họ vẫn chưa đến à? Nhà Hàn Oánh ở xa, chắc sắp đến rồi. Ngụy Tư Vũ thì ở gần đây, còn Lưu Cường nói cậu ấy có việc nên không đến được. Được rồi, Khương Niệm Từ đứng bên cạnh nghe hai người nói chuyện, vẻ mặt ra chiều suy tư. Đang nói, liền nghe thấy có người từ xa gọi, Tinh Thần. Anh Trạch, chỉ thấy Ngụy Tư Vũ đứng bên kia đường, một tay xách một túi ni lông rất to, vẫy tay về phía hai người. Ngụy Tư Vũ đi đến trước mặt hai người, lấy ngay hai ly trà sữa từ trong túi ni lông ra, chia cho cậu và anh Trạch. Anh Trạch lập tức kinh ngạc, wow. Ngụy Tư Vũ, cậu là Doraemon à? Cậu nhận lấy trà sữa từ tay cậu ấy, nói một tiếng cảm ơn. Sau đó, Ngụy Tư Vũ lại lấy một ly nước từ trong túi ra, đưa cho Khương Niệm Từ. Bạn học này, cho bạn, vì không biết bạn uống gì, nên mình mua nước chanh thông thường. Anh Trạch đứng bên cạnh không nỡ nhìn tiếp nữa. Ôi, ai bảo dáng vẻ Khương Niệm Từ xin vé của tớ đẹp quá làm gì. Một lúc hồ đồ đã đưa vé đi mất, quên mất trong nhóm còn có một Ngụy Tư Vũ nữa. Khương Niệm Từ lịch sự cười một tiếng, không nhận ly nước chanh mà Ngụy Tư Vũ đưa. Xin lỗi nói, xin lỗi nhé, tớ không uống cùng các cậu được, tớ bị dị ứng với chanh. Nghe vậy, cậu ngây người. Cậu dị ứng chanh à? Cậu lập tức vui như mở cờ trong bụng. Cậu cũng có thứ bị dị ứng không ăn được à? Vậy thì tuyệt quá rồi. Cậu dường như nhận ra tất cả mọi người đều đang nhìn mình, miệng lập tức ngậm lại. Sau đó nói với Khương Niệm Từ, vậy chúng ta đổi đi. Cậu uống của tớ chưa uống đâu. Thôi đi. Ngụy Tư Vũ đột nhiên cắt ngang, cái đó, ly của cậu ấy khá ngọt, con gái thường không thích uống quá ngọt. Tớ đổi với cậu đi, của tớ cũng không tệ đâu. Cậu nhanh chóng thu lại ly trà sữa trong tay. Khương Niệm Từ cũng vậy, tiện thể nhận lấy ly trà sữa của Ngụy Tư Vũ và lịch sự nói cảm ơn. Vừa nói xong, Hàn Oánh đã thở hổn hển chạy tới. Xin lỗi, mọi người, trên đường kẹt xe. Anh Trạch vội vàng nói chen vào, không sao, không vội. Thấy Hàn Oánh đến, Ngụy Tư Vũ lại chia trà sữa trong túi cho cô ấy. Vì không quen biết nhau lắm, anh Trạch liền chủ động giới thiệu, đây là Lục Tinh Thần. Cậu biết rồi, còn đây là bạn thân của Tinh Thần, cũng là bạn cùng bàn của cậu tên là Khương Niệm Từ. Đây chính là Ngụy Tư Vũ rồi, cấp 2 chúng tớ học cùng lớp. Nghe vậy, Ngụy Tư Vũ dường như rất kinh ngạc nhìn Khương Niệm Từ một cái. Rồi anh Trạch nói tiếp, Khương Niệm Từ mới còn chưa quen với nơi này lắm. Hôm nay là cuối tuần, người trong khu vui chơi cũng không ít. Khu vui chơi này mới mở, bên trong có rất nhiều trò. Anh Trạch đứng trước một tấm biển chỉ dẫn,
hỏi, chúng ta đi đâu chơi trước đây? Những người khác đồng thanh nói, không biết. Anh Trạch lập tức cạn lời, thế là suy nghĩ một lúc, hay là chúng ta đến nhà ma kinh hoàng kia đi. Mới 1 tuổi đã tự mình bắt được một cô vợ nhỏ. Mẹ cậu không tin vào tà ma, lại bế cậu về vạch xuất phát, bảo cậu tránh xa con gái của bạn thân bà. Ai ngờ cô bé nhỏ xíu lại tự mình bò về phía cậu, ôm lấy má cậu rồi nhào nặn một hồi. Hai bà mẹ nhìn cảnh hai đứa quấn quýt nhau, liền có quyết định luôn hôn ước từ bé. Ngôi nhà ma không khó tìm, phải nói là rất nổi bật. Bên ngoài trông giống một bệnh viện bỏ hoang, tường cũ kỹ bong tróc. Trong sân vứt mấy chiếc cáng cũ, một bộ đồ bệnh nhân rách rưới treo trên hàng rào, như lá cờ bay phấp phới trong gió. Thỉnh thoảng, con có thể nghe thấy vài tiếng la hét từ bên trong, không biết là tiếng của du khách, hay là âm thanh có sẵn của nhà ma. Lúc này, các cậu đứng trước cổng tòa nhà đối mặt với nó. Hàn Oánh nuốt nước bọt nói, chỗ này cũng lớn thật. Lúc nãy cậu nói là như thế này à? Anh Trạch lắc đầu, trông rộng hơn thế này nhiều. Không sao đâu. Nhà ma nào cũng vậy thôi. Cậu đi sau tớ. Sợ thì cứ túm lấy áo tớ. Hàn Oánh gật đầu, vậy lúc đó cậu đi chậm thôi nhé, đừng bỏ tớ lại. Cậu nhìn trái nhìn phải, bây giờ chỉ muốn tìm một người không sợ để đi cùng. Vốn dĩ cái nhìn đầu tiên là hướng về Khương Niệm Từ, nhưng sau một giây suy nghĩ vẫn kiên quyết rời ánh mắt đi. Không được, phải tránh xa tên biến thái này trước đã. Với tính cách của cậu ta, đến lúc đó chắc chắn sẽ cười nhạo mình, thậm chí có thể còn cố tình giả ma giả quỷ. Nghĩ đến đây, cậu lùi về phía bên kia, nhưng một loạt hành động nhỏ này của cậu vẫn không qua được mắt Khương Niệm Từ. Cậu rời ánh mắt về phía Ngụy Tư Vũ, chỉ thấy cậu ấy vẻ mặt nghiêm trọng. Cậu hỏi cậu ấy, Ngụy Tư Vũ, cậu có sợ ma không? Chỉ thấy cậu ấy ngập ngừng một lát, do dự trả lời, không sợ. Vậy lát nữa tớ đi sau cậu nhé. Ngụy Tư Vũ gượng gạo nở một nụ cười. Nhưng khi các cậu vừa chuẩn bị đi vào, đột nhiên nhìn thấy một người đàn ông cao từ tầng 1 gào thét chạy ra. Xác nhận an toàn rồi mới sợ hãi vỗ ngực, miệng lẩm bẩm, trời đất ơi, sợ quá đi, lần sau không đến nữa đâu. Trời Phật ơi, tối nay phù hộ con đừng gặp ác mộng. Nói xong, như thể mới nhìn thấy các cậu, ngại ngùng gãi đầu, quay đầu bỏ đi. Cậu im lặng một lúc, để phòng ngừa, chúng ta hẹn trước, không được giả ma dọa người khác. Nói xong còn liếc nhìn Khương Niệm Từ một cái, cậu ta vô tội nhún vai. Những người khác đều gật đầu, vào đi. Nhưng vừa vào đến sân, Hàn Oánh liền nhận xét, mùi sơn nồng quá. Đúng vậy, là mùi acrylic, khó ngửi quá. Cũng không chịu sơn loại đắt tiền một chút. Anh Trạch bịt mũi trêu chọc. Mấy người các cậu lề mề đi qua sân, anh Trạch đi đầu. Vừa bước vào cổng bệnh viện, sàn nhà dưới chân đột nhiên phát ra tiếng cót két. Mấy người đang nói chuyện phiếm, lập tức bị tiếng động này dọa cho đứng hình. Khương Niệm Từ liếc nhìn, không sao đâu, chỉ là sàn gỗ bị lão hóa thôi. Anh Trạch để làm dịu bầu không khí, cười gượng 2 tiếng. Các cậu có xem phần giới thiệu nhà ma treo ở cửa không? Trên đó nói nếu tìm được đạo cụ bí ẩn, mang ra ngoài giao cho quản lý, có thể nhận được giải thưởng lớn bí ẩn. Cậu để cho bầu không khí bất ngượng ngùng, cũng thuận miệng phụ họa 2 câu. Mê mơn phải, không biết là giải thưởng lớn gì nhỉ? Hừ, phía sau đột nhiên vang lên một tiếng cười lạnh. Cậu theo bản năng nghĩ là Khương Niệm Từ. Bực bội nói, Khương Niệm Từ, cậu đừng có lúc nào cũng tỏ ra khác người như vậy được không? Nhưng khi cậu quay lại lườm Khương Niệm Từ, cậu ta lại dùng ánh mắt vô tội nhìn mình. Khoảnh khắc quay đầu, cậu còn nhìn thấy ở phía sau bên cạnh một cục bông nhỏ đáng yêu đang treo ngược. Nhưng anh Trạch vừa định quay đầu hỏi sao lại là phân, liền nghe thấy cậu nói năng lộn xộn, đừng quay đầu, đi nhanh lên, đi về phía trước. Mấy người đi cùng lập tức hiểu ý cậu, tất cả đều điên cuồng chạy về phía trước. Thấy hành lang sắp hết, may mà Hàn Oánh đi trước, tiện tay kéo mở một cánh cửa phòng. Khi Khương Niệm Từ nhìn thấy dòng chữ trên biển hiệu trên cửa, vốn định kéo các cậu lại, nhưng đã muộn. Chỉ thấy tất cả các cậu đều xông vào. Thôi kệ, cậu ta cũng đành phải đi theo vào. Không đóng cửa à? Ngụy Tư Vũ đứng bên cạnh thấy vậy, nhanh chóng đóng cánh cửa phía sau lại. Chỉ nghe một tiếng rầm, Ngụy Tư Vũ kinh hãi chưa định thần, giọng cũng đổi điệu, phải đóng cửa chứ, nếu không cái thứ đó vào thì sao? Khương Niệm Từ không thèm để ý đến cậu ta, đang nghĩ xem nên nói thế nào để nói cho họ biết. Tình hình hiện tại sẽ ôn hòa hơn một chút, vì căn phòng này rất tối. Mọi người lần lượt lấy điện thoại ra định bật đèn pin. Khương Niệm Từ suy nghĩ một lúc, vẫn là nói thẳng ra, đây là nhà xác, tốt nhất là đừng bật đèn pin vội. Hành động của họ lập tức dừng lại. Khương Niệm Từ lại nói thêm một câu, có thể sẽ nhìn thấy vài thứ khá kích thích đấy. Lúc này, trong phòng yên tĩnh đến lạ thường. Khương Niệm Từ lờ mờ nhìn thấy một người đang ngồi xổm ở góc phòng, liền nhẹ nhàng nhắc nhở, có một diễn viên đang đứng ở góc xa nhất so với chúng ta. Anh ơi, phiền anh đừng cử động, chúng cháu đều là trẻ con, mới vào đã sợ lắm rồi. Lúc này, NPC trong lòng thầm nghĩ, cậu trông chẳng có vẻ gì là sợ hãi cả. Nghe vậy, anh Trạch nói chen vào, Khương Niệm Từ, cậu gan thật đấy. Lúc này, cậu vẫn nhắm chặt mắt không dám mở.
Xung quanh có thứ gì không nên nhìn à? Có ai giúp tớ xem với? Vì cậu cảm thấy quá kinh khủng. Liên đề nghị, hay là chúng ta ra ngoài đi? Những người khác đều gật đầu nhìn về phía Khương Niệm Từ. Được. Nhưng các cậu không sợ vừa mở cửa ra Liên nhìn thấy thứ gì đó còn kích thích hơn sao? Mọi người đều im lặng. Hàn Ánh hỏi trước, vậy phải làm sao? Phải ra ngoài chứ, không thể cứ co giò ở đây mãi. Anh Trạch lén lút chọc vào cậu. Cậu lập tức hiểu ý, anh Trạch muốn để Khương Niệm Từ mở cửa. Dù sao thì cậu ta trông có vẻ không sợ chút nào. Mặc dù cậu cũng rất muốn nhanh chóng ra ngoài, nhưng nghĩ kỹ lại, nếu Khương Niệm Từ không sợ chút nào, đã sớm đẩy cửa ra ngoài rồi, cậu ta chắc vẫn còn sợ. Vì vậy cậu liền giả vờ không hiểu, vì mấy người đứng sát nhau. Anh Trạch không dám có động tĩnh gì lớn, nên nhanh chóng từ bỏ ý định này. Thực ra Khương Niệm Từ thật sự không sợ chút nào. Từ nhỏ đã dám một mình ở nhà xem phim ma. Tôi đến còn hay giả làm chó dọa cậu khóc mấy lần. Xem ra những chuyện này cậu đã quên hết rồi.